Hello các bạn. Hôm nay Kinh Mẹo Hay xin phép đề cập về một số cái bài toán mà nâng cao tư duy cho các em học sinh tiểu học. Thì như chúng ta đã biết là sau vài lần cải cách thì hiện nay cái chương trình tiểu học là khá nặng, khá cao á. Trong một thời gian rất là dài thì các em chỉ học có các cái phép tính trong phạm vi 100 thôi. Nhưng mà hiện nay thì các em đã học lên tới 1000. Các cái biểu thức tìm bit á, ở trước đây lên những cái lớp sau mới học, thì bây giờ ngay vô lớp 1 là các em đã phải học rồi. Thì ngoài một cái số dạng toán bình thường kích thích tư duy học sinh có mức độ, thì hầu hết hiện nay tất cả các bài học các em đều có những cái bài toán sao. Bài toán sao tức là bài toán khó, kích thích tư duy học sinh cao độ, có rất nhiều dạng bài. Thì hôm nay chúng ta thử tìm hiểu một vài dạng nha. Cái dạng này nó cũng có cái mô típ giống như là dạng tìm x, tuy nhiên thì nó thay thế bằng các cái hình vẽ sao, rồi vuông, rồi tam giác, rồi tròn, rồi đa giác, rồi các kiểu. Thì từ đó, từ những cái hình ảnh này các em phải tư duy ra. Ví dụ ở đây chúng ta có 3 ngôi sao mà nó gồm có tổng số là 60. Rõ ràng thì các em phải hình dung ra đây là 3x 3 ngôi sao là 3x bằng 60. Vậy thì lúc này x nó sẽ bằng 60 chia 3 và nó bằng 20. Đó, các em phải tư duy được như vậy. Còn không ít nhất các em cũng phải hiểu được cái lý thuyết sơ bộ, đó là 3 ngôi sao mà cộng lại mà bằng 60 thì rõ ràng một ngôi sao phải bằng 20 để mới giải được các cái phép toán sau. Nhưng xuống đây thì hơi khó lý luận chút xíu rồi. Đây thì chúng ta đã có ngôi sao bằng 20 rồi, thì bây giờ thay vào thôi. 20 cộng 2 vuông, mỗi cái vuông này có thể coi như nó là y chẳng hạn, cộng 2y thì bằng 30. Suy ra là 2y này nè bằng 10, hoặc là 2y sẽ bằng 30 trừ 20 bằng 10. Đó, và y đó sẽ bằng 10 chia 2 bằng 5. Các em phải biện luận giải thích toán như vậy. Và kết quả bây giờ người ta hỏi là cái sao với cái hình vuông bằng bao nhiêu. Đó thì rõ ràng sao các em đã tìm được rồi. Sao cộng vuông sẽ bằng 20 cộng 5 và sẽ bằng 25. Đó thì đây là cách biện luận, cách tư duy của những học sinh khá giỏi. Thì các em biện luận, đặt vấn đề, giải ích rất là rõ ràng, tìm các cái x, y, z đồ rất là rõ ràng, rất mạch lạc. Đó thì chúng ta nên hướng dẫn cho các em là giải bài theo cái hướng đó. Rồi, chúng ta thử tìm hiểu một cái mô hình nữa. Nếu có một cái phép tính là 6 trừ 3 bằng 12, 7 trừ 4 thì nó lại bằng 21. Vậy thì 9 trừ 5 bằng bao nhiêu? Tức là người ta đưa ra cho chúng ta thấy một cái giả thuyết. Chúng ta thấy một cái giả thuyết như thế này, thì cái kết luận nó sẽ như thế nào cho nó hợp lý với cái hai giả thuyết chúng ta đưa ra. Đó, và cái dạng này gọi là toán thông minh, toán nâng cao, hoặc là toán công não. Thì chỉ hai con số này thôi, các em phải giải quyết hết các cái phép tính có liên quan với hai con số này để cho nó ra kết quả 12. Và từ đó các em tìm ra công thức của toàn bộ phép tính này. Đó thì để giải các cái bài toán này, các em phải tư duy được như theo cái hướng này nè. 6 với 3, đó, trừ 3 hoặc cộng 3 hoặc chia 3 thì không thể ra kết quả 12 được. Kết quả 12 là quá lớn so với phép tính cộng, tính trừ, đó, và tính chia giữa hai chỉ số 6 và 3.
Cho nên rõ ràng có khả năng nhất là phép tính nhân. Và các em sẽ thử lấy 6 nhân 3 là kết quả bằng 18, tức là lớn hơn 12. Như vậy thì từ cái kết quả 6 nhân 3 này phải trừ thêm một cái gì đó thì nó mới ra được kết quả 12. Như vậy thì có thể là 6 lần 3 18, trừ 6 bằng 12. Từ đó các em sẽ hình thành công thức. Giả dụ đặt đây là A, đây là B, thì chúng ta sẽ có cái công thức là, các em sẽ hình thành một cái công thức là A nhân B rồi trừ cho A. Ta thử vận dụng vô công thức. A nhân B tức là 6 nhân 3 bằng 18. 18 trừ cho A tức là trừ 6 thì bằng 12. Như vậy công thức này đúng với phép tính này. Bây giờ áp dụng công thức này để tính phép tính dưới mà nó ra chính xác thì công thức này mới đúng. A nhân B tức là 7 nhân 4 sẽ bằng 28, rồi trừ lại A tức là trừ 7 bằng 21. Suy ra công thức này đúng. Như vậy thì phép tính đầu để giúp các em tìm ra công thức. Phép tính 2 là kiểm tra tính đúng đắn của công thức. Thì lúc này chúng ta đã có đủ cơ sở để giải quyết bài toán. Như vậy thì kết quả bài toán sẽ bằng A nhân B tức là 9 nhân 5 rồi trừ 9. 9 lần 5 45 và trừ 9 bằng 36. Như vậy là bài toán đã được giải quyết. Đó, như vậy nếu có một cái mệnh đề là 6 trừ 3 bằng 12, 7 trừ 4 bằng 21 thì chắc chắn 9 trừ 5, mệnh đề 9 trừ 5 sẽ bằng 36. Đó, nhìn vào những cái phép tính chúng ta thấy đôi khi rất là phi lý. Nhưng mà đối với những em học sinh giỏi, những em chuyên giải toán sao, chuyên tư duy toán bậc cao thì các em sẽ lý luận ra những cái bài toán thế này. Những cái bài toán có tầm tư duy, biện luận rất là cao. Đó, rồi tương tự như vậy, giả sử chúng ta có một cái bài tính khác, tư duy hơi mở rộng một chút, là nếu 1 cộng 5 bằng 18, 2 cộng 10 bằng 36, 3 cộng 15 bằng 54. Vậy thì 4 cộng 20 bằng bao nhiêu? Đó cũng theo cách tư duy như hồi nãy. Tuy nhiên chúng ta mở rộng ra một chút. Cái dạng toán này coi vậy cho nó rất là phức tạp, rất là khó khăn. Toán sao của học sinh giỏi. Cho nên các em phải tìm ra đúng cái mẫu công thức của nó. Bây giờ chúng ta thấy cái phép tính này là ngay cả cộng trừ nhân chia giữa số 1 và số 5, ngay cả tính nhân luôn, thì nó vẫn ra được kết quả tối đa là 5 thôi. Nhưng mà ở đây tới 18. Như vậy rõ ràng cái phép tính này đòi hỏi chúng ta phải nhân một cái số gì đó lên gấp nhiều lần, chứ không thể tính là nhân chia thông thường dựa trên hai chữ số này mà ra được. Ngay cả chữ số 5 chúng ta nhân gấp 2 lần cũng mới được 10, 3 lần mới được 15, 4 lần mới được 20. Đó, như vậy có khả năng là số 5 này nè, tức là chữ B, A cộng B bằng 18 này, có khả năng là B đã phải nhân lên 4 lần nó mới được 20, rồi bắt đầu trừ một cái gì đó bớt để cho nó còn xuống 18. Đó thì rõ ràng là không trừ 5 được rồi. Thì nếu mà trừ con A này là nó còn 19, phải trừ 2 lần, trừ 2A thì nó mới còn 18. Đây là công thức tạm thời chúng ta tính ra dựa trên cái phép tính số 1. Nếu nhẩm với hai phép tính dưới mà công thức này sai thì buộc chúng ta phải tính lại. Thì thôi bây giờ chúng ta nhẩm ở dưới này, B nhân 4 tức là 10 nhân 4 lần chúng ta được 40. Sau đó trừ cho 2A, nghĩa là trừ cho A nhân 2, trừ 2 nhân 2 tức là trừ 4 bằng 36. Như vậy phép tính này đúng với công thức này. Đó, tức là đúng với công thức B nhân 4 trừ 2A. Thử thêm một lần nữa. Đây, B nhân 4
tức là 15 nhân 4 sẽ bằng 60. 60 trừ cho 2a, 2a là 6. 60 trừ 2a bằng 54. Như vậy phép tính này vẫn đúng với công thức b nhân 4 trừ 2a. Rồi, nếu đảm bảo công thức này là chính xác, khẳng định công thức này là chính xác, thì chúng ta bắt tay vào giải quyết bài toán thôi. B nhân 4 tức là 20 nhân 4 sẽ bằng 80. 80 trừ cho 2a, a là 4, 2a là 8. 80 trừ 8 sẽ bằng 72. Và đây là kết quả của phép tính. Đó, như vậy thì so với cái bài toán hồi nãy, lúc nãy thì cái bài toán này nó có mở rộng hơn một chút, tầm khó khăn hơn một chút. Nhưng mà các em, nếu các em nó tư duy, nó làm giải quyết được 1-2 bài thì chắc chắn nó sẽ tìm ra cách giải những cái bài toán này, những cái phép tính như thế này. Đó, cái vấn đề là từ một học sinh trung bình lên học sinh khá, hoặc là từ học sinh khá lên học sinh giỏi, là các em rất cần người hướng dẫn giúp đỡ, tạo điều kiện để cho các em tư duy những cái phép tính này. Còn nếu không, nếu các em không tìm ra được hướng giải, không thấy một cái ánh sáng cuối đường hầm nào hết, thì các em rất sợ những cái phép toán này. Và do vậy mà rất cần phụ huynh rồi thầy cô giáo, những anh chị lớn tuổi hơn các em, hiểu biết về phép tính này, hướng dẫn cho các em mấy bài đầu. Đó, thì sau này là các em sẽ có cái tư duy toán học rất cao và có khả năng giải quyết các cái bài toán này một cách nhanh lẹ, chính xác. Cho nên nếu được thì mời các em thử tập giải một số bài đơn giản này. 6 cộng 3 bằng 24, 7 cộng 4 bằng 35. Vậy hỏi 8 cộng 2 bằng bao nhiêu? Đây là một trong những cái phương pháp rất cần thiết để giúp học sinh nâng cao cái tư duy toán học. Video hôm nay xin phép được kết thúc ở đây. Rồi, xin cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh Mèo Hay từ trước đến nay. Cảm ơn rất là nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.